Ghi nhớ từ vựng tiếng Anh lớp 10, Global Success, Unit 1, Family Life. Vòng 1, tiếng Anh sang tiếng Việt. Benefit. Lợi ích. Bonds. Sự gắn bó, kết nối. Breadwinner. Người trụ cột đi làm nuôi gia đình. Character. Tính cách, cheer up. Cổ vũ, làm cho ai đó vui lên. Damage. Phá hỏng, làm hư hại. Gratitude. Sự biết ơn, lòng biết ơn. Grocery. Thực phẩm, tạp hóa. Heavy lifting. Sự mang vác nặng. Homemaker. Người nội trợ. Laundry. Quần áo, đồ giặt là. Manner. Tác phong, cách ứng xử. Responsibility. Trách nhiệm, routine. Lệ thường, công việc hàng ngày. Rubbish. Rác rưởi, spotlessly. Không tì vết, strengthen. Củng cố, làm mạnh thêm. Support. Ủng hộ, hỗ trợ. Truthful. Trung thực. Value. Giá trị. Washing up. Việc rửa chén bát. Vòng 2, tiếng Việt sang tiếng Anh. Lợi ích. Benefit. Sự gắn bó kết nối. Bond. Người trụ cột đi làm nuôi gia đình. Breadwinner. Tính cách. Character. Cổ vũ, làm cho ai đó vui lên. Cheer up. Phá hỏng, làm hư hại. Damage. Sự biết ơn, lòng biết ơn. Gratitude. Thực phẩm, tạp hóa. Grocery. Sự mang vác nặng. Heavy lifting. Người nội trợ. Homemaker. Quần áo, đồ giặt là. Laundry. Tác phong, cách ứng xử. Manner. Trách nhiệm. Responsibility. Lệ thường, công việc hàng ngày. Routine. Rác rưởi. Rubbish. Không tì vết. Spotlessly. Củng cố, làm mạnh thêm. Strengthen. Ủng hộ, hỗ trợ. Support. Trung thực. Truthful. Giá trị. Value. Việc rửa chén bát. Washing up.